Now it's time to move on to our next session. Thì bây giờ là cái thời gian để chúng ta chuyển sang cái buổi ngày hôm nay. That is self-motivation. That is one of the most key skills of all soft skills. Đây là cái bài tự huấn luyện bản thân. Đây là một trong những cái kỹ năng quan trọng nhất. It all begins with how we keep ourselves going every day. Đây là cái cách mà chúng ta giữ cho bản thân liên tục hoạt động mỗi ngày. And you know what? When we talk about motivations, và các bạn có biết cái điều gì không, khi mà chúng ta nói về cái động lực á, we talk about motive and actions. chúng ta nói về động cơ và hành động. Yeah, what is motive and what is action? Vậy thì cái gì là động cơ và cái gì là hành động? Now, I have gone through with you this somewhat already, right? Và có thể là một số người các bạn cũng đã biết về cái này rất là nhiều rồi. I shared with you that that it all begins with a mindset. Và như là tôi đã chia sẻ với các bạn đấy, thì tất cả mọi thứ nó đều bắt nguồn từ cái tư duy. Alright, and after the mindset, what do we need is to have the right attitudes. Và sau cái tư duy, cái mà chúng ta cần đó chính là cái thái độ. And once we have the attitude, we must have the objective. Và một khi mà chúng ta có cái thái độ thì chúng ta cần phải có được một cái mục tiêu. And we need these three components of ourselves to make out our motive from inside out. Và chúng ta cần 3 cái thành phần này từ bên trong chúng ta để có thể là tạo ra được cái động cơ từ bên trong ra bên ngoài. And then what happens is that you also need an outside in motivation, right? Thì diễn ra là bởi vì là các bạn cũng vẫn cần những cái động lực từ bên ngoài và bên trong. We need to be able to look at our results and create a lot of activities around us to ensure that it will be a motivation to us. Và chúng ta cần phải nhìn vào những cái kết quả và xem là chúng ta cần phải có những cái hoạt động như thế nào từ bên ngoài vào bên trong để đảm bảo rằng là nó tạo động lực được cho chúng ta. In order to be successful, để có thể trở nên thành công, there's a need to be able to balance from motivation from inside out and outside in. Thì nó cực kỳ là cần thiết để cho chúng ta phải cân bằng cái động lực từ bên trong ra bên ngoài và từ bên ngoài vào bên trong. That is the reason why we need to have the right skills. Đấy là lý do tại sao mà chúng ta cần phải có được cái kỹ năng đúng. To be able to put ourselves into an action program. Để có thể đặt bản thân vào trong một cái chương trình hành động. Be disciplined. Kỷ luật. So that we can achieve the results that we want. Và sau đó là chúng ta mới có thể đạt được cái kết quả mà chúng ta muốn. And this is a very important 6 steps to achieve our results. Thì đây chính là những cái tầm quan trọng của 6 cái bước để chúng ta có thể đạt được kết quả. That's why there's a saying that success is not a destination. Và đấy là lý do tại sao mà chúng ta hay nói rằng thành công nó không phải là một cái định mệnh. Success is a journey. Thành công nó là một quá trình. It is a process. Nó là một cái quy trình. And we spend quite a bit of time speaking about this especially in the first 2 sessions, right? Tất nhiên là chúng ta dành khá là nhiều thời gian để có thể nói về những cái này ở trong 2 cái buổi đầu tiên. Yeah, so today we're going to focus on how to ensure that we are motivated all the time by introducing you a coaching system. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta tập trung vào cái làm như thế nào để luôn luôn có thể tạo được động lực bằng cách giới thiệu cho các bạn một cái hệ thống huấn luyện. So right now I want to ask you. Vậy thì ngay bây giờ tôi muốn hỏi các bạn. What difference do you want to make by spending that morning every day with me for the next 21 days? Vậy thì đâu là cái điều khác biệt mà các bạn muốn làm bằng cái việc mà các bạn đã đồng hành cùng với tôi trong cái buổi sáng và trong vòng 21 ngày? Yes, so would you answer me on a comment please? Các bạn có thể trả lời tôi ở trên cái comment được không? What difference do you want to make at the end of 21 days? Đâu là cái điều khác biệt mà các bạn muốn làm ở trong cái chặng đường cuối cùng của cái ngày cả 21 ngày hành trình 21 ngày. You wake up early. Mỗi ngày thì các bạn đều thức dậy sớm. At the end of the 21 days. Cho đến cuối cùng của chương trình 21 ngày. What difference do you want to make? Đâu là cái điều khác biệt mà các bạn muốn làm? Come share with me. Thì hãy chia sẻ với tôi. Now you see that everyone, when I ask you this question, vậy thì các bạn thấy đấy, mỗi cái người khi mà tôi hỏi các bạn cái điều này, you all have your reasons to be here for the next 21 days. Thì mỗi người trong số các bạn đều có cái lý do của bạn ở đây trong vòng 21 ngày. Right, thank you for responding. Cảm ơn vì câu trả lời của các bạn. So, if there's a difference that you want to make, vậy thì nếu mà có một cái điều khác mà các bạn muốn làm, it has got to be a goal, right? Thì tất nhiên cái điều đó nó chính là cái mục tiêu, nó đích đến chúng ta. We all know that when we make a goal, chúng ta đều biết được rằng khi mà chúng ta đề ra một cái đích đến. For example, you say, look here, I want to after the 21 day inherit with 21 system. Và tôi nói rằng là tôi muốn là sau 21 ngày thì tôi phải học được 21 hệ thống. So the 21 system is going to help you
to do something, right? Và So sau đó improve là your productivity or whatever. và sau đó là cái 21 hẹn các bạn làm được cái điều gì đó có thể là tăng cái năng suất của các bạn lên. So I will probably ask you that how much of productivity you want to increase in your companies. Thì tôi mới hỏi rằng là bao nhiêu % cái năng suất mà các bạn muốn tăng lên ở trong cái doanh nghiệp của bạn. So the next step is to ask yourself. Và cái bước tiếp theo đó chính là chúng ta hỏi bản thân mình. What is the reason that you want to do it? Đâu là cái lý do mà các bạn muốn làm điều đó? So you know that all of us are motivated by different reasons. Các bạn biết được rằng là tất cả chúng ta đều được thúc đẩy, đều được truyền động lực bởi những cái lý do khác nhau. And all our reasons are always different. Và tất cả những cái lý do của chúng ta cũng rất là khác nhau. And once you do that, Và một khi mà các bạn làm được cái điều đó, you then got to ask yourself, thì các bạn cần phải hỏi bản thân mình. what is the reasons that what do you believe that you can achieve it? Rằng là các bạn có tin rằng là các bạn có làm được cái điều đó hay không? So what you're doing is you want to check on your belief system. Vậy thì những cái gì mà các bạn làm đó chính là các bạn muốn kiểm tra được cái hệ thống niềm tin của mình. And remember, we were talking about in an attitude model, your beliefs. Và hãy nhớ rằng chúng ta cũng nói chuyện với nhau ở trong cái mô hình thái độ là nó cũng có cái niềm tin. Your belief is important, right? Cái niềm tin nó là quan trọng. If you believe that you can. Nếu mà bạn tin rằng là bạn có thể làm được thì bạn có thể làm được. If you don't even believe in the product you sell, the leaders or the organization you're with, you can never get there. Thì nếu mà bạn không tin vào bản thân mình, không tin vào những cái tổ chức của mình, không tin vào những cái sản phẩm của mình, thì bạn không bao giờ đạt được kết quả cả. And the next very important thing. Và tôi phải nói một cái điều tiếp theo nữa. Is to make sure that we need to create a habit, right? Đó chính là chúng ta cần phải tạo ra một cái thói quen. So in order to have something to follow up with, like every morning you're going to wake up. Và để mà có được một cái thói quen ấy, thì chúng ta cần phải có một cái số thứ gì đó để chúng ta follow. Mỗi ngày chúng ta cần phải thức dậy chẳng hạn. Các bạn cần phải đảm bảo rằng là các bạn cần phải có được một cái tư duy đúng. So this sort of habits of thoughts will create what we call a mindset. Vậy thì cái phần này, đây là cái thói quen của cái suy nghĩ này, nó tạo ra chúng ta được một cái tư duy. So remember, mindset is about here, right? Vậy thì hãy nhớ rằng cái tư duy của chúng ta là ở đây. We need to have a mindset to stay strong. Chúng ta cần phải có được một cái tư duy để có thể thật sự là mạnh mẽ. And you need to be accountable to a system. Và các bạn cần phải có được cái trách nhiệm giải trình đối với cái hệ thống. Of course, waking up every morning 21 days will help a lot, Và tất definitely. nhiên là cái việc mà chúng ta thức dậy mỗi sáng ở trong vòng 21 ngày sẽ giúp chúng ta rất là nhiều. Have a picture beside your bed also will be very effective, right? Và chúng ta có một cái bức tranh ở sau cái tường của mình, ở sau cái giường của mình cũng cực kỳ là quan trọng. So once you fix this whole what we call internal motivations up, Và một khi mà các bạn đã hình thành nên được cái động lực bên trong, the next thing is really to make sure that your attitude is focused. thì cái tiếp theo nó là làm như thế nào để chúng ta đảm bảo được rằng cái thái độ của chúng ta thực sự là tập trung. This is basically, I felt, a very straightforward system for yourself. Thì tôi nghĩ rằng là đây là một cái hệ thống cực kỳ là đơn giản cho bản thân mình. Ask yourself, what difference do you want to make? Cần phải hỏi bản thân mình rằng là đâu là cái điều khác biệt mà chúng ta muốn làm. If you have set a goal, Nếu mà chúng ta đã thiết lập một cái mục tiêu, what is the reason that you want to set this goal? thì đâu là cái lý do mà chúng ta muốn đặt ra cái mục tiêu đó? Do you believe that you can do it? Các bạn có tin rằng các bạn có thể làm được không? So if everything is a yes, Vậy thì nếu tất cả mọi thứ nó đều là câu trả lời có, you want to ask yourself, thì các bạn cần phải hỏi bản thân mình, how do I remind myself every day, every second about my goal? làm như thế nào để tôi cứ nhắc nhở bản thân mỗi ngày, mỗi giây phút về cái mục tiêu của tôi? I need a system Đó chính là tôi cần một cái hệ thống to remind me. để có thể là nhắc nhở tôi. And that's how I set my mind, Thì the habits. đấy là cái cách mà tôi thiết lập cái tâm trí của tôi, đấy là cái thói quen của tôi. Do I understand the attitude model enough? Liệu rằng là chúng ta có hiểu được cái mô hình thái độ không? Alright, so that I can continue constantly review and monitor myself. Để tôi có thể liên tục giám sát và đánh giá bản thân. Taking personal Chúng responsibility. ta có được cái trách nhiệm cá nhân. Because the world will always be there, COVID will always be there. Bởi vì là cái thế giới nó luôn luôn ở đó, Covid nó cũng đang ở đó. I got to take ownership on and responsibility over what I want to achieve or my team to achieve, so that we can achieve the result together. Thì chúng ta cần phải chịu cái trách nhiệm cá nhân đối với những cái mục tiêu mà chúng ta đã thiết lập, đối với những cái kết quả mà chúng ta muốn đạt được, hoặc là đối với những cái kết quả của đội nhóm chúng ta. Kể từ đó thì chúng ta mới có thể đạt được kết quả. So this is internal motivation. Vậy thì đây chính là cái động lực bên trong. Motivations from inside out. Cái động lực từ bên trong ra bên ngoài.
Now let's look at motivation from outside in. Vậy thì bây giờ hãy thử nhìn vào cái động lực từ bên ngoài vào bên trong. Remember, self-motivation is self-coaching. Hãy nhớ rằng là cái việc tự tạo động lực ấy, nó là cái việc tự huấn luyện. Not only we need to be self-motivated, motivates from inside, keep going out, keep reminding ourselves why we want to achieve it. Không chỉ là cái việc mà chúng ta cứ liên tục nhắc nhở bản thân tạo được cái động lực từ bên trong ra bên ngoài. In motivation, I have broken down today into motive and actions. Và như là ở trong cái động lực á, là motivation, thì ngày hôm nay tôi đã chia nó ra làm hai phần, và chính là motive và action, có nghĩa là động cơ và hành động. Yeah, so you know that I think motivation is really not about understanding motivation alone. Và tôi nghĩ rằng là cái việc mà tạo động lực ở đây nó không chỉ là cái việc mà chúng ta hiểu được về cái việc tạo động lực. I keep saying that when you hear about motivation, you only give us a certain kind of excitement. Và thường là tôi nói rằng là khi mà chúng ta nghe về động lực ấy, thì thường là nó chỉ cho chúng ta một số những cái sự hào hứng nhất định. Like today, I might be speaking about some the idea making goals to make you excited. Và ví dụ ngày hôm nay tôi nói về một số những cái ý tưởng, nói về cái việc là thiết lập cái hệ thống, thiết lập cái mục tiêu có thể là khiến cho các bạn rất là hào hứng. Like you will go to a seminar. Ví dụ như các bạn có thể đi đến những cái cuộc hội thảo, listen to a successful story, lắng nghe những cái câu chuyện thành công, and get you excited và nó khiến cho các bạn rất là hào hứng and motivated. và sau đó là được truyền động lực. I found that this sort of motivation are very temporary. Nhưng mà tôi cảm thấy một điều rằng là cái kiểu động lực này nó rất là tạm thời. That's why I started off reinforcing the fact that you must have a motive to an action. Thì đấy là lý do tại sao mà tôi mới chia nó ra, nhấn mạnh vào cái việc là các bạn phải có cái động cơ và hành động. And that is what motivation is about. Thì đấy chính là cái động lực của chúng ta. The next thing is this, that motivation, if you wanted to get result, that means you want to be motivated to get result. Vậy thì cái điều tiếp theo đó chính là động lực, có nghĩa rằng là khi mà chúng ta muốn tạo động lực để đạt được kết quả, You understand self-coaching strategy. thì các bạn cần phải hiểu được cái kỹ năng tự huấn luyện bản thân. Because you know that when you talk about, you think about motivation, if you create a system in you to push yourself for an action, at least your chances of getting result is better. Vậy thì khi mà các bạn nói về động lực á, thì nếu mà các bạn có thể hình thành được một cái hệ thống ở bên trong mình để có thể là hành động, thì cái cơ hội mà các bạn đạt được kết quả nó sẽ cao hơn. So this morning I show you all the different components of a motivation. Vậy thì buổi sáng ngày hôm nay tôi đã cho các bạn thấy rằng tất cả những cái thành phần của cái động lực. So I feel that every part of it is very equally important. Và tôi cảm thấy rằng là tất cả những cái phần đó nó đều quan trọng bằng nhau. I cannot say that reason why belief is not equally important. It is equally important. Thì các bạn có thể thấy rằng những cái đấy, kể cả là niềm tin hay là những cái lý do, tất cả những cái đó nó đều giống nhau, nó đều quan trọng như nhau. I cannot say mindset is not important because it is even more important. Tôi không thể nào mà tôi nói rằng là cái tư duy nó không quan trọng, mà thậm chí nhiều khi nó còn quan trọng hơn. That is the reason why it is easy to be motivated, but it's difficult to get result. Thì đấy là lý do tại sao nó rất là dễ để có thể là tạo được động lực, nhưng mà nó rất là khó để có thể đạt được kết quả. You can be motivated but not able to get result. Bạn có thể là bạn tạo được động lực nhưng mà bạn không đạt được kết quả. So you study today the self-coaching strategy. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta học về cái kỹ năng tự huấn luyện bản thân. Is to be able to focus on all the different part of external and internal motivation. Để có thể tập trung vào những cái phần khác nhau của cái động lực bên trong, động lực bên ngoài. But the important thing is to practice self-coaching. Nhưng mà cái điều quan trọng ở đây đó chính là phải thực hành cái tự huấn luyện. Of course, what is the most important part of motivation? Vậy thì tất nhiên đâu là cái phần quan trọng nhất ở trong cái động lực? My view is result. Và đối với bản thân tôi, cái quan trọng nhất là kết quả. You can look motivated. Bạn có thể là nhìn được tạo động lực. And be motivated. Và bạn có thể là được tạo động lực. But no result. Nhưng mà không có kết. She asked me motivation. Result is the most important. Thì nếu mà bạn hỏi tôi là ở trong cái động lực đó thì cái gì là quan trọng nhất, thì cái kết quả là cái quan trọng nhất. Yeah, so that's my answer. Thì đấy là cái câu trả lời của tôi. I think first thing first is that we are just human beings. Và tôi nghĩ rằng đầu tiên đó chính là chúng ta chỉ là con người thôi. The world is not
every time perfect. Và cái thế giới không phải lúc nào nó cũng hoàn hảo. And especially sometimes we realize that, you know, that there's a saying that playing with your neighbor kids is always easier than playing with your own kids. Vậy thì người ta thường nói rằng là chơi với những cái đứa trẻ hàng xóm ấy nó còn thú vị, nó sẽ dễ dàng hơn là cái việc mà chơi với những đứa con của mình. You'll find that people that know you well, you find so difficult to deal with them. Thế nên là mình mới nhận ra một điều rằng là những cái người mà đã biết mình đủ nhiều rồi, mình cực kỳ là khó để có thể là xử lý họ. And you deal with when you go to your neighbor, you can help them very well. Và bạn đi sang hàng xóm, bạn có thể giúp đỡ người ta rất là nhiều. So what is the reason to start with? Vậy thì đâu là cái lý do để có thể bắt đầu? Sometimes they know you too well. Nhiều khi là do họ biết bạn quá nhiều rồi, quá rõ. Then meaning that they don't just treat you as a leader. Có nghĩa rằng là người ta không có đối xử với bạn như cái người leader They nữa. treat you somebody with weaknesses too, no? Mà người ta đối xử với bạn như là kiểu là người ta đối mặt với những cái điểm yếu của bạn. Because they know you well. Bởi vì là người ta biết bạn quá nhiều rồi. But when you go to your neighbor, nhưng mà khi mà bạn đi đến cái người hàng xóm, wow, they look at you as a leader. Wow, và sau đó là người ta nhìn với bạn là đây là một cái người leader. Yeah, they will. Wow, I'll follow you because you're a leader, Và người ta sẽ nói rằng là follow bạn bởi vì bạn là cái người leader. Then you go back to your home. Và sau đó là mình trở lại nhà của mình. Don't bluff lah, don't sell me Và sau đó là mình trở lại ở nhà của mình thì những cái đứa con của mình rằng là đừng có lừa con là đừng không cần phải diễn như thế đâu. So first thing first, you must understand that this is just very normal. Thế nên là đầu tiên bạn cần phải hiểu được rằng đây là cái điều bình thường. Right? So don't be discouraged because it's normal. Và đừng có bị buồn bởi vì là cái điều này nó cũng chỉ là một cái điều bình thường thôi. Yeah. So the next thing is that people that complains a lot. Và thường ấy là cái người mà người ta phàn nàn nhiều. People that don't get result. Cái người mà người ta không đạt được kết quả. You think about it today. Bạn thử nghĩ về họ xem. You can help other people to be successful. Bạn có thể giúp được nhiều người khác để có thể trở nên thành công. But these people has got a lot of complaint. They don't want to be Nhưng successful. người này người ta có rất là nhiều những cái sự phàn nàn, người ta không muốn thành công. So now you gotta ask yourself. Vậy thì bây giờ các bạn cần phải hỏi bản thân mình. What is the reason they are feeling that way? Đâu là cái lý do tại sao người ta lại có cái cảm giác như thế? Maybe they won't listen to me. Có thể rằng là họ không có lắng nghe tôi. Maybe I'm not able to convince them. Hoặc là tôi có thể là không thuyết phục được họ. Maybe one solution is to get them to speak to another leader. Và có thể một cái to speak to another leader. Or if the other leader also cannot help. Và ví dụ như là một cái cách khác đó chính là mình có thể nói họ rằng là nói chuyện với một người leader khác, nhưng mà nếu mà cái người leader đấy cũng không thể nào mà giúp họ. You see, one of the methods is that we don't deal with them in a group. Vậy thì có một cái phương pháp đó chính là chúng ta không có xử lý họ như là một đội nhóm. We break them down. Chúng ta sẽ chia họ ra. There's a wall strategy say divides to rule. Và có một cái chiến lược đó chính là chúng ta sẽ chia ra để cai trị. Because everyone might be having a different reason. Bởi vì là mỗi cái người thì người ta lại có những cái lý do khác nhau. So what I would do is that I go to the more positive one. Và những cái gì mà khi mà tôi làm đó chính là tôi đi đến những cái phần tích cực. And spend a bit more time. Và đi đến những cái người tích cực và sau đó tôi sẽ dành nhiều thời gian hơn một chút. And hopefully that person with your help will become better. Và hy vọng rằng là với cái người này, với cái sự giúp đỡ sẽ trở nên tốt hơn. Then the rest has got to look at them. Và sau đó là những cái phần còn lại người ta sẽ nhìn vào cái người đấy. They can complain all they want. Người ta có thể phàn nàn. But if one or two started to do better, nhưng mà một hai người bắt đầu là làm được tốt hơn, they will be asking themselves. Thì người ta phải tự hỏi bản thân mình. Now something wrong is with me. Và bây giờ có gì nó sai đối với tôi. So there's this wall strategy called divide to rule. Thì đấy là những cái chúng ta gọi là chúng ta chia ra để có thể cai trị. Focus on people that deserve your attention. Chúng ta tập trung vào những cái người mà người ta xứng đáng cho cái sự chú ý của chúng ta. Life is always making our three kind of people. Và những cái cuộc sống của chúng ta nó được hình thành nên bởi rất là nhiều những cái kiểu người. People that are positive, they want to make things happen. Những cái người mà tích cực, người ta luôn muốn mọi thứ diễn ra. Another group of people, they just want to watch you. Hoặc là một cái nhóm người khác, người ta chỉ có muốn ở đó nhìn bạn thôi. The third group, no matter what you do, they are still be negative. Còn một cái nhóm người dù bạn có làm gì thì họ vẫn cứ tiêu cực như thế. Yeah, think about your neighbor that you do very well with. Bây giờ bạn hãy thử nghĩ đến những cái người hàng xóm mà các bạn làm rất là tốt. After a while, they know you very well. They do a lot of things, and there will be still
another group of people very positive, another group of people just okay, another group of people will not care. Và các bạn cứ nhìn thấy đấy những cái người như thế vậy mà mình đã giúp đỡ được rất là nhiều người rồi. Một số những cái nhóm người ta rất là tích cực, một số những cái nhóm người ta chỉ có ở đó thôi, còn một số những cái nhóm người ta thậm chí còn không quan tâm. So that's why there's this thing called 20-80 rule. Và chúng ta có một cái quy luật gọi là quy luật 20-80. After you build your organization, Sau khi mà bạn xây dựng lên cái tổ chức của bạn, it is always the top 20% that will give you 80% of your result. Chỉ có 20%, chỉ có những cái người hàng đầu sẽ đưa cho các bạn khoảng 80% kết quả. Just that you are going through this process. Nó giống như kiểu là các bạn đi qua cái quá trình này. Maybe with your team. Có thể là với cái đội nhóm của bạn. So find the 20% first. Vậy thì tìm 20% trước. Yeah, then slowly 30%, 20%, 30%, 50%. Và dần dần là 20%, 40%. Tiếp theo là cứ nâng lên. You see, from 20% to 30 to 50% is your skill now. If your organization, you have built a 20%, they give you 80%. Nếu mà trong cái tổ chức bán hàng của bạn á, mà bạn xây dựng được 20% đưa cho các bạn 80% doanh số, you know that your organization is okay. Thì bạn biết được rằng là cái tổ chức của mình ok. Once you move that 20% to 30 to 40 to 50, it is a skill. Một khi mà bạn đã có thể là đưa được cái 20% sang 30%, 40% thì đấy là cái kỹ năng của bạn. Can you imagine you get everyone to produce at the same time? It's a very strong, it's a good leadership skill. Và các bạn có biết được rằng là thử tưởng tượng xem, khi mà các bạn khiến cho mọi người đều thể hiện được những cái hiệu suất giống nhau thì đấy là một cái kỹ năng tuyệt vời của người lãnh đạo. Yeah, so it's a 20-80 rules. Thì đấy chính là cái quy tắc 20-80. Stay on, normal. Hãy nhớ rằng cái điều đấy là điều bình thường thôi. Yeah, life is like this. Cuộc sống nó là như thế. Focus on people that deserve your attention. Tập trung vào những cái người mà người ta xứng đáng cái sự chú ý của chúng ta. Leadership is like fighting a war. Và cái lãnh đạo nó giống như kiểu là chiến một cái cuộc chiến. You just need to learn how to apply war strategy. Chúng ta chỉ cần biết là làm như thế nào để có thể ứng dụng được những cái chiến lược chiến đấu thôi. Yes, like I said to you, like the earlier questions. Giống như kiểu là cái câu hỏi trước á. You always find that a lot of challenges always comes from home. Và chúng ta mới nhận ra một điều rằng là rất là nhiều những cái vấn đề nó đến từ gia đình. That's the reason, because you face it every day. Bởi vì là các bạn phải đối mặt với nó mỗi ngày. And they face you every day. Chúng ta gặp nhau mỗi ngày, chúng ta nhìn nhau mỗi ngày. For example, Daddy are very motivational to everyone overseas like me. Ví dụ như là tôi là một cái người cha, nhưng mà tôi ở bên ngoài ấy, khi mà đi ra ngoài thì tôi là một cái người truyền động lực cho người ta rất là tốt. My children, my family knows that I'm very popular overseas. Và những cái đứa con của tôi, gia đình của tôi nói rằng là tôi rất khá là nổi tiếng in my business. Ở trong cái kinh doanh của tôi. But I'm never the best to them. Nhưng mà tôi không bao giờ là cái thứ gọi là cái phiên bản tốt nhất mà họ cảm thấy. Because they know my bad habit. Bởi vì là người ta biết được những cái tính xấu của tôi. They see when I was down. Và người ta nhìn thấy tôi khi mà tôi bị trùng xuống. They saw my imperfection. Và người ta nhìn thấy được những cái bên trong của tôi không có hoàn hảo. Because nobody is perfect, ma. Bởi vì là không có ai hoàn hảo mà. Like me too, no? Giống như bản thân tôi cũng vậy. I might be smiling all the time. Tôi có thể là tôi lúc nào cũng cười. But it is the people that are close to me that sometimes we are down. We are not motivated. Nhưng mà chỉ có những cái người thân thiết với chúng ta thì người ta mới biết được rằng là chúng ta có những cái lúc mà chúng ta cũng bị trùng xuống, chúng ta không có động lực. Because we are just a human being. Bởi vì là chúng ta chỉ là con người thôi. Yeah, God are very fair. Ông trời và Chúa cực kỳ là công bằng. You know, you always got both sides. Luôn luôn là có hai mặt. Just that our family always see the other side of us. Và chẳng qua là gia đình của chúng ta luôn luôn là nhìn vào cái mặt còn lại. Yeah, so it is really important to understand these facts first to start Thế with. nên là để mà bắt đầu ấy thì phải hiểu được cái sự thật này. So when you accept it, và khi mà các bạn chấp nhận nó, that you are not perfect human being, rằng là các bạn là con người, các bạn không phải là hoàn hảo. and your family love you and they understand you. Và gia đình của chúng ta yêu chúng ta và họ hiểu chúng ta. That's why they remind you that you're not perfect. Thì đấy là lý do tại sao người ta mới nhắc nhở mình rằng là mình không có hoàn hảo. Sometimes it's not to tell you that you are bad, you are no good, no.
It's just that you are not perfect. Nhiều khi ấy, như cái đấy nó chỉ nói với các bạn rằng, nó không phải là nói với các bạn rằng là các bạn tồi, các bạn không tốt đâu, nó chỉ là nhắc nhở các bạn rằng là các bạn không hoàn hảo thôi. Yeah. So you must be aware first. Vậy thì đầu tiên đó là các bạn cần phải nhận thức được trước. Once you are aware, you feel better. Mà một khi mà các bạn nhận thức thì các bạn cảm thấy tốt hơn. They are not negative to you. Các bạn, người ta không có tiêu cực với các bạn đâu. Like I always tell the young people. Và tôi thường nói với những cái người trẻ. They always complain that mother, father always nag at them, scold them. Và người ta nói rằng là những người cha, người mẹ của họ luôn luôn là phàn nàn và chửi mắng họ. So I always tell them. Và tôi luôn luôn nói với họ. You know why they scold you? Và bạn có biết rằng tại sao mà Even họ you are phàn so nàn? smart. Bạn có biết rằng tại sao mà họ lại chửi bạn hay không? Kể cả là bạn quá là thông minh. It's because they love you. Nhưng mà đấy là lý do bởi vì là họ yêu bạn đó. People outside say good thing about you. Những cái người ở bên ngoài kia nói những cái điều tốt về bạn. At least you got somebody to remind you you're not perfect. Nhưng mà ít nhất các bạn vẫn còn những cái người nào đó để có thể nhắc nhở bạn rằng là bạn không có hoàn hảo. Agree with you? Thì bạn, agree with me? Bạn có đồng ý với tôi hay là không? Agree with me, give me a high five. Nếu mà đồng ý với tôi thì đập tay với tôi. Great. So that's what it is. Vậy thì đấy chính là nó là như thế đấy. Right? We are just not a perfect human Chúng being. ta không phải là những cái người hoàn hảo. If you accept this, it will be okay. Nếu mà chúng ta chấp nhận cái điều đó thì nó ok. Yeah. Thank you. It's okay to learn. Và tôi nghĩ rằng là nó là ok để có thể học. When you don't learn, you know that when you have more and more educations, và khi mà các bạn có nhiều cái sự giáo dục hơn, what happened to you? vậy thì cái điều gì nó xảy ra với các bạn? You got more knowledge. Thì bạn có nhiều kiến thức hơn. When you got more knowledge, you get more scared. Và khi mà bạn có nhiều kiến thức hơn thì các bạn sợ hơn. For example, the more that you know about something, you also know the weakness. Thì ví dụ như mà các bạn càng biết nhiều về một cái thứ gì đó thì các bạn cũng biết về cái điểm yếu. I give you a very simple example. Tôi đưa cho các bạn một cái ví dụ đơn giản. You go on the street. Các bạn đi đến ra ngoài đường. You eat the food. Và sau đó là chúng ta ăn uống. What you eat very nice, no? Và chúng ta thấy rằng là ok, rất là ngon. Then you go to the kitchen. Sau đó là mình đi vào cái bếp. You see how they cook. Và xong thì mình nhìn thấy xem là họ they nấu put như a thế lot nào. of things. They use their hand to do the food, no? Và mình mới nhìn thấy rằng là ôi, họ cho quá là nhiều thứ vào, họ cầm cả họ còn dùng cái tay của họ để có thể làm thức ăn nữa. So what happened? Vậy thì cái điều gì diễn ra? You dare not to eat Thì mình không có dám học và mình không có dám ăn nữa. Same thing mà. Thì một cái điều tương tự như thế thôi. Yeah, the more that we know, the worse it gets sometimes. Thì nhiều khi chúng ta càng biết nhiều thì chúng ta càng So to keep it simple, just eat and go off. Thế nên là để cho nó đơn giản thì chỉ ăn thôi và đi thôi. And you feel good. Và chúng ta cảm thấy tốt. You see, so I feel that I really think that you need to attend and to learn the right thing right. Và tôi nghĩ rằng là các bạn cần phải tham gia và học những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn. Right? Overlearning doesn't make you a better person. Thì cái việc mà chúng ta bị ngộ học, chúng ta học nhiều quá, nó không phải là nó là cái cách tốt nhất cho chúng ta trở thành cái người tốt nhất đâu. Overlearning can sometimes kill you, no? Nhiều khi mà chúng ta học quá nhiều ấy, nó còn có thể giết chết chúng ta. You know that I come across many smart people. Và các bạn có biết không, tôi đã đi qua rất là nhiều những cái người thông minh. They spend a lot of time reading. Người ta dành rất là nhiều thời gian để có thể đọc. I can tell you a real example. Nhưng mà tôi nói với các bạn một cái ví dụ thực tế. I remember I have friends that I learned together with him in NLP. Và tôi vẫn nhớ có một cái người bạn mà tôi học cùng với anh ấy ở trong NLP. Super smart fella. Cực kỳ là một cái người thông minh. Alright. And when I learned with him, he already attended 2 times NLP training. Và khi mà tôi tham dự với anh ấy là anh ấy đã tham gia 2 cái lần khóa NLP rồi. So when he was attending the course, he was nearly about 32 years old. Và khi mà họ tham gia cái khóa đấy là anh ấy đã tầm khoảng là 34 tuổi. So I asked him, what do you do? 32 tuổi. He said, I'm still looking. Và sau đó là tôi mới hỏi anh ấy rằng là, ê, bạn đang làm cái gì vậy? Xong anh ấy nói rằng là tôi vẫn đang đi tìm kiếm. So I said, good, NLP is good. Và tôi nói rằng là ok, NLP là tốt. He's a very nice person. Và anh ấy là một người rất là tốt. We keep in touch. Chúng tôi vẫn giữ liên lạc. So every time he will call me up, we have coffee. Và mỗi cái lần mà anh ấy gọi tôi để chúng tôi đi uống cà phê. So I was looking forward for him to do something. Tôi luôn luôn là tôi tìm kiếm để anh ấy có thể làm cái thứ So gì đó. each time I asked him, each time I met him, Mỗi cái lần mà tôi gặp anh ấy, I said, what are you doing now? rằng là bạn đang làm cái gì vậy? I still attending course and trying to find out what is suitable for me. Và anh ấy nói với tôi rằng là tôi vẫn đang đi tham gia khóa học và đang tìm kiếm xem cái gì phù hợp với tôi. And now about 10 years. Và bây giờ khoảng 10 năm rồi. He still telling me. Anh ấy vẫn nói với tôi. I'm still looking. Rằng là tôi vẫn đang tìm kiếm.
I say, oh my God, Và tôi nói rằng ôi trời ơi, you wasted 10 years bạn doing nothing bạn làm phí mất 10 năm để không làm gì cả, and still searching. và bạn vẫn có đang tìm kiếm. And this is a really, really real examples of people always thinking that life is not perfect. Và đấy là một cái ví dụ thực tế của một cái người mà người ta cứ luôn luôn nghĩ rằng là cuộc sống nó không hoàn hảo. And always keep looking out for. Và người ta luôn luôn tìm kiếm một cái thứ gì đó. Now, overlearning kills a person. Thì cái việc mà học một cách điên cuồng ấy nó giết chết một người. Does it make you scared? Thì cái điều đó nó khiến cho bạn sợ hay không? You better be scared. Thì tất nhiên là các bạn sẽ nên sợ đi. Yeah. So I tell you that learning is about doing. Và tôi nói với các bạn rằng là cái việc học vậy là phải làm. I tell you one secret of me. Tôi nói với các bạn một cái bí mật của tôi. You know that I don't really learn. Và tôi biết, các bạn biết rằng tôi không thực sự học hay không? That's why when you see all the things that I have. Vì như thế khi mà các bạn thấy những cái gì mà tôi có. Just for your information, a lot of my things are very original ones. Và nói với các bạn một cái thông tin đó chính là hầu như rất là nhiều thứ nó là những cái thứ nguyên bản của tôi á. Yeah, because I don't have anybody to learn to. I learn by doing. Bởi vì là tôi hầu như là không học từ nhiều người, tôi học từ những cái hành động của tôi, từ những cái mà tôi làm. Whenever I got new ideas, khi mà tôi có một ý tưởng mới, I go and do one, no? thì tôi sẽ đi làm nó luôn. I always tell myself, what is there to learn? Tôi thường nói bản thân mình rằng là tại sao tôi lại phải đi học? If I hear from you, I know that you become successful. I better go and do it myself. Thì nếu mà tôi nghe từ bạn, tôi biết được rằng là bạn thành công, thì tốt nhất là tôi nên đi ra ngoài kia và làm cho bản thân tôi. So that's the reason why a lot of things that I share with you are quite new. Thế nên là các bạn có thể thấy được rằng nhiều thứ mà tôi chia sẻ với các bạn khá là mới với bạn. Because I only believe in doing. Bởi vì tôi chỉ là cái người mà tôi chỉ có tin tưởng vào cái việc làm thôi. So a lot of things are new to you because the case is that I do it by learning. Và có thể là một số những cái kiến thức nó sẽ mới với các bạn, bởi vì là trong cái trường hợp của tôi là tôi học được qua cái quá trình mà tôi làm. All the courses that I attended. Tất cả những cái khóa học mà tôi tham dự. I am always trained to be a trainer. Thì tôi luôn luôn là được đào tạo để có thể trở thành những người trainer. Like someone invite me to Brian Tracy. Và Brian Tracy program. It's a very famous motivational speaker program. Và ví dụ như là một số người mà nói với tôi rằng là đi đến cái chương trình của Tracy. Brian Tracy, yeah. So they invite me, I said no, you train me to be a trainer, then I'll go. Và tôi mới nói với họ rằng là không, nếu mà bạn mà đào tạo cho tôi để có thể trở thành cái người trainer ấy, thì tôi mới đến. So I have got 7 habits, all the famous courses. I always train to be a trainer. Then I'll go. I don't believe in paying money just to get and learn only, you know. Và tôi không có. I don't believe in just paying money to learn. Tôi không có tin tưởng vào cái việc mà chúng ta chỉ có trả tiền để có thể học thôi. I want to be in a program that I'm trained to be a trainer or trained to be a leader. Và tôi muốn là tôi ở trong một cái chương trình mà tôi phải được đào tạo để tôi trở thành cái người trainer, và tôi được đào tạo để trở thành cái người leader. Then I can really do ma. Thế nên là cái lúc đó thì tôi mới thực sự là làm. The best way to learn is to train people. Và cái cách tốt nhất để có thể học đó chính là đào tạo người khác. That's also what I believe. Thì đấy chính là một cái niềm tin của tôi. Meaning to say I learn something, I train people, I get back more. Có nghĩa rằng khi mà tôi học cái gì đó, tôi đào tạo lại cho người khác thì tôi có nhận lại được nhiều hơn. One of the best program I have in my life is actually my MBA. Một trong những cái chương trình mà tuyệt vời nhất mà tôi có trong cuộc đời của tôi đó chính là MBA. To a lot of your MBA is a certification. Một số người, đối với các bạn ấy thì cái MBA nó chỉ là một cái bằng thôi. The MBA that I've taken has brought me to the top in the industry. Nhưng mà cái bằng MBA của tôi nó đã đưa tôi đến cái đỉnh của. I tell you, I love it. I love everything that I learned from my MBA. Tôi nói với các bạn rằng là tôi yêu nó, tôi yêu tất cả mọi cái mà tôi học ở trong cái chương trình MBA đó. So you see that actually, I feel that education is just a piece of rubbish paper. Và nhiều khi tôi cảm thấy rằng là cái sự giáo dục ấy nó chỉ là như những cái mảnh giấy vụn mà thôi. When you don't apply. Nếu mà các bạn không áp dụng thì nó chỉ như là những cái mảnh giấy rác mà thôi. Yeah. So that's the reason why you look at the whole performance loop. Vậy thì các bạn hãy nhìn vào cái phòng lọc hiệu suất của chúng ta. From mindset to attitudes to your behavior. Từ cái tư duy đến cái thái độ cho đến cái hành vi của chúng ta. That is to be aware of yourself. Đấy là cái lúc mà chúng ta cần phải nhận thức được về bản thân. So the first thing first, self-learning, self-knowledge is important. Và cái đầu tiên đó chính là tự học và tự nhận thức được nó là điều quan trọng. Because nowadays there's a lot of technology that allows you to learn about
yourself first. Bởi vì là bây giờ công nghệ có rất là nhiều thứ để có thể là cho phép các bạn học hiểu về bản thân mình trước. And you must understand that what sort of situations you want to be in to get positive result. Và các bạn cũng biết được rằng là đâu là cái tình huống mà mình ở trong đó để có thể đạt được cái kết quả tích cực. Learn the things that's enough for you to get result. Học những cái thứ đủ cho bạn để có thể đạt được kết quả. So once you get the result, you now set a different goal. Và một khi mà bạn đạt được kết quả rồi thì bây giờ các bạn sẽ đặt ra một cái mục tiêu mới. When you have a different goal, you need new skill. Nếu mà các bạn có một cái mục tiêu mới thì chúng ta cần nhiều kỹ năng hơn. Focus on that new skill. Vậy thì tập trung vào những kỹ năng mới. Focus on taking action. Tập trung vào hành động. Get the result and learn more new skill. Và đạt được cái kết quả thì chúng ta lại học cái kỹ năng mới nữa. Okay, so step by step, you should be able to get there. Vậy thì từng bước một các bạn sẽ đến được đó. Yeah, you're right. Watch out for overlearning. Vậy thì đúng vậy, cái việc mà chúng ta bị học liên tục học quá nhiều á. Many people learn too much. Nhiều người ta học quá nhiều. They're still learning. Và người ta vẫn chỉ cứ học thế No thôi. money, also still learning. Không có tiền nhưng mà vẫn cứ đi học. Until one point that they only go to course that no need to pay money. Yeah. Và chỉ có đến một cái khi nào mà người ta đi đến những cái khóa học mà người ta không cần trả tiền nữa. Trust me. Và các bạn tin tôi đi. You don't pay anything, how to get value? Nếu mà bạn không trả tiền ấy thì làm sao có thể nhận được giá trị? Where got things that you don't need to pay can get value? Đâu làm gì có những cái thứ mà bạn không cần phải trả cái gì mà bạn vẫn nhận được giá trị. So you got to watch out for this sort of the quality of the program. Thì nếu mà như thế thì các bạn cần phải nhìn nhận về cái chất lượng của những cái chương trình như vậy. It's just like people, you know that when I speak around the world, Và các bạn có biết không, khi mà tôi đi nói ở vòng quanh thế giới, I get paid about 5 to 10,000 US dollar per speech. Yeah? Và tôi được trả khoảng 5.000 đô cho đến 10.000 đô cho một cái lần mà tôi nói. To be honest, when I come to Vietnam, Và để mà nói thật ra khi tôi đến Việt Nam, I got to think that I got to do charity, no? Và tôi nghĩ được rằng là nhiều khi là tôi đang And làm when I thiện accept that I'm doing community work, và khi mà tôi chấp nhận được rằng là tôi đang làm những cái công việc cho cộng đồng, then I feel better in training, no? Thì cái lúc đó là tôi cảm thấy rằng là tôi cảm thấy tốt hơn ở trong cái đào tạo. Yeah. So, but the thing is this, that if you think about courses that are free. Và bây giờ các bạn hãy thử nghĩ về những cái khóa học mà các bạn tham gia miễn phí. I keep saying that free thing where got value. Và tôi cứ liên tục nói rằng là nếu mà miễn phí thì đâu có giá trị. So that's the reason why don't just go around attending free seminar and then in the end you don't get value out of it, no? Đừng có đi xung quanh và cố gắng đi tìm những cái hội thảo miễn phí để tham dự. Yeah, most of the free seminar will still get you to pay something later. Bởi vì là những cái hội thảo miễn phí kể cả là sau này người ta vẫn dẫn các bạn vào một cái thứ gì đó mà các bạn phải trả tiền thôi. And I'm just being very honest with you all. Và tôi thực sự là đang thật thà với các bạn. Right? Don't blindly attend program that's not going to help you. Đừng có mù quáng cứ tham dự những cái chương trình mà nó không thể giúp đỡ các bạn. They make you cry. They make you laugh. Người ta khiến cho bạn khóc, người ta khiến cho bạn cười. So what's the point? Vậy thì đâu là cái điểm cuối cùng? You don't take action. Cuối cùng thì bạn vẫn không có hành động. You cry because you feel bad about something. Bạn khóc bởi vì là bạn cảm thấy tồi vì một số thứ gì đó. You don't still take action. Bởi vì là bạn vẫn không hành động. So make sure we learn the right thing right. Yeah. Thế nên là hãy đảm bảo rằng chúng ta học những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn. Yeah, do more research. Và hãy nghiên cứu nhiều hơn. Yeah, I'm sure you can find something that you will be able to learn and get the results that you Tôi want. đảm bảo rằng các bạn sẽ tìm được những cái thứ gì đó mà các bạn có thể học và đạt được cái kết quả. So you can say anything. Và các bạn có thể nói tất cả mọi thứ. If you learn without result, it's just waste of time. Nhưng mà nếu mà các bạn học mà các bạn không làm ấy, thì chỉ có phí thời gian mà thôi. If I go through with you every day, nếu mà tôi đi qua với bạn từng ngày, I respect your time. Thì tôi thật sự là tôn trọng thời gian You của got to bạn. respect my time too. Thì các bạn cũng cần phải tôn trọng thời gian của tôi nữa. That is in between. We want to see result. Thì đấy là ở phía giữa thì chúng ta đều muốn đạt được cái kết quả. And that's what learning is about, ma. Thì đấy chính là cái quá trình học của chúng ta. Yeah. So please don't overlearn. Thế nên là xin hãy đừng có học quá mức. That's the reason why I was telling you the diary. Go and talk to some people about the idea that you learn. Thì đấy là lý do tại sao tôi luôn nói rằng là sử dụng cái cuốn nhật ký và đi nói về những cái người và nói với những người khác về những cái gì mà các bạn học đi. So when you share with somebody, và khi mà chúng ta chia sẻ với ai đó, they will give you feedback. Người ta đưa cho chúng ta những cái feedback. Once they give you feedback, you know, okay, this is a good idea. You work for me. Và khi mà các bạn nhận được những cái feedback thì các bạn biết được rằng là đây là ý tưởng tốt, nó sẽ hoạt động tốt với tôi. But if you learn something, nhưng mà khi mà các bạn học cái thứ gì đó, you keep it inside you. Nếu mà các bạn cứ giữ nó trong mình, các bạn nó giữ ở bên trong các bạn. The more you keep, càng nhiều các bạn càng giữ nhiều. The more difficult to get out, no? Thì càng khó để có thể là đưa ra.
So if you learn something small, Thế nên là khi mà các bạn học được cái thứ gì đó nhỏ you nhỏ share with somebody, và sau đó là mình chia sẻ với một số người khác, it is a natural processes. nó là một cái quá trình tự nhiên. So the more you do, Các bạn càng làm càng nhiều, the easier that you find that you are doing the right, learning the right thing right, because people give you feedback, ma. và các bạn càng ngày càng cảm thấy rằng mình đang làm những cái điều đúng, bởi vì là người ta cho các bạn feedback mà. So the more you do, the better you will Thế be. nên là các bạn càng làm nhiều thì các bạn càng trở nên tốt hơn. The more you learn might not be better. Các bạn không phải là cứ càng học là càng trở nên tốt hơn. So be careful. Thế nên là hãy cẩn thận.